Câu chuyện vịt con không muốn đi học. Một buổi chiều êm đềm, mặt trời lặn dần sau rặng cây, bầu trời một màu cam rực rỡ. Dưới mái nhà nhỏ bên hồ, vịt con đang ngồi trên đá, kêu từng sóng lăn tăn với vẻ mặt buồn rầu. Mẹ vịt nhẹ nhàng đến bên cạnh, ân cần hỏi: "Sao con trai của mẹ lại buồn thế này?" Vịt con thở dài: "Ngày mai con phải đi học rồi, nhưng con không muốn đi." Mẹ vịt ngồi xuống bên con, mỉm cười dịu dàng: "Sao con lại không muốn đi học? Ở trường, con sẽ gặp nhiều bạn mới, học thêm những điều thú vị lắm đấy." Vịt con lắc đầu: "Nhưng con sợ, con không biết ai cả, con không muốn rời xa mẹ, và con nghĩ đi học chắc chắn sẽ rất chán. Ở nhà chơi vẫn vui hơn." Mẹ vịt xoa đầu con, giọng trầm ấm: "Mẹ hiểu được cảm giác của con. Ngày đầu tiên luôn khiến ta lo lắng, nhưng nếu con không thử, làm sao con biết nó có thật sự chán không?" Vịt con cúi đầu, im lặng suy nghĩ. Mẹ vịt cười, tiếp tục nói: "Con có nhớ lần đầu tiên xuống nước không?" Vịt con tròn mắt nhìn lên: "Dạ nhớ, lúc đó con sợ lắm, nhưng khi xuống nước rồi thì thấy rất vui." Mẹ vịt gật đầu: "Đúng vậy, đôi khi những điều mới mẻ sẽ làm con e sợ, nhưng nếu con dũng cảm thử, con sẽ phát hiện ra nó thú vị hơn con nghĩ rất nhiều." Vịt con im lặng nhìn về phía mặt hồ, khẽ gật đầu: "Con sẽ thử đến chừng một lần, nhưng nếu chán, con sẽ nói với mẹ nhé." Mẹ vịt cười hài lòng: "Được rồi, mẹ lắng nghe con mà, nhưng mẹ tin con sẽ có một ngày tuyệt vời." Vịt con vẫn chưa hoàn toàn an tâm, nhưng nghe lời mẹ nói, trong lòng cũng bớt lo lắng hơn. Tối hôm đó, vịt con nằm cuộn tròn trong tổ, vừa suy nghĩ vừa lo lắng. Cậu tự hỏi, không biết đi học sẽ thế nào nhỉ? Dưới ánh trăng, vịt con chìm vào giấc ngủ, bắt đầu mơ về những điều kỳ diệu đang chờ đón cậu vào ngày mai. Sáng hôm sau, khi mặt trời vừa ló dạng, vịt con bị đánh thức bởi tiếng chim hót ríu rít. Cậu mở mắt, vươn vai rồi đột nhiên nhớ ra, hôm nay mình sẽ đi học. Nhớ đến lời mẹ nói tối qua, cậu lấy hết can đảm tạm biệt mẹ rồi bước ra khỏi nhà. Trên đường đến trường, cậu gặp thỏ trắng và nhím nhỏ. "Chào vịt con, hôm nay bạn cũng đi học à?" Nhím nhỏ vui vẻ hỏi. Vịt con gật đầu: "Ừ, nhưng mình không biết trường học có vui không nữa." Thỏ trắng cười tươi: "Yên tâm đi, có nhiều điều thú vị lắm. Đi nào, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá." Vịt con nghe vậy cũng cảm thấy yên tâm hơn. Cậu hít một hơi thở thật sâu. Khi đến trường, vịt con thấy các bạn nhỏ đang ríu rít trò chuyện. Thỏ trắng tung tăng nhảy nhót, sóc nâu thì say sưa gặm hạt dẻ, còn nhím nhỏ thì lăn tròn trông thật đáng yêu. Ai cũng vui vẻ, chỉ riêng vịt con là ủ rũ. Cô giáo Cú hiền hậu xuất hiện, vỗ cánh nhẹ nhàng nói: "Chào mừng các con đến lớp. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những điều kỳ diệu." Cả lớp vỗ cánh reo vui, duy chỉ có vịt con là chẳng mấy hào hứng. Bài học đầu tiên là về những con số kỳ diệu. Cô giáo viết lên bảng những con số đầy màu sắc và hỏi: "Các con có biết đây là gì không?" Thỏ trắng nhanh nhảu trả lời: "Dạ, đó là số 1, số 2 và số 3 ạ." Các bạn khác hào hứng đến theo, nhưng vịt con vẫn thở dài, chẳng buồn tham gia. Đến giờ ra chơi, cô giáo tổ chức một trò chơi mang tên truy tìm con số. Cả lớp được chia thành các nhóm, nhiệm vụ của mỗi nhóm là tìm đúng số lượng đồ vật mà cô yêu cầu, như 3 chiếc lá, 5 viên sỏi, 2 bông hoa. Nhóm nào hoàn thành nhanh nhất sẽ chiến thắng, cô Cú vui vẻ nói. Vịt con được xếp chung nhóm với nhím nhỏ và sóc nâu. Ban đầu, cậu chẳng hứng thú gì, nhưng khi thấy các bạn vui vẻ chạy nhặt lá, tìm sỏi, cậu cũng tò mò tham gia. Chẳng mấy chốc, nhóm của vịt con đã tìm đủ các món đồ và giành chiến thắng. Sóc nâu nhảy cẫng lên vui sướng: "Chúng ta thắng rồi." Nhím nhỏ cười tít mắt: "Nhờ có vịt con tìm được những viên sỏi cuối cùng đấy." Vịt con ngạc nhiên nhìn các bạn. Lần đầu tiên cậu cảm thấy đi học cũng thật vui. Sau giờ ra chơi, cô giáo mang ra một cuốn sách lớn với những hình ảnh đầy màu sắc. Hôm nay, cô sẽ kể cho các con nghe về những loài vật trong rừng. Vịt con tò mò lắng nghe. Cô kể về báo đen nhanh như gió, voi khổng lồ mạnh mẽ và chim đại bàng có thể bay vút lên tận mây xanh. Vịt con tròn xoe mắt thích thú, rồi hỏi: "Cô ơi, con có thể bay cao như đại bàng không ạ?" Cô Cú mỉm cười: "Mỗi loài vật đều có khả năng đặc biệt riêng. Vịt có thể không bay cao, nhưng con lại bơi giỏi hơn bất kỳ ai đấy." Vịt con chớp chớp mắt, chưa bao giờ cậu nghĩ rằng mình cũng có một thế mạnh đặc biệt. Từ hôm đó, vịt con không còn ngại đi học nữa. Ngược lại, cậu dậy thật sớm, háo hức chạy đến lớp. Cậu chăm chú nghe cô giáo giảng bài, hăng hái tham gia các hoạt động cùng các bạn. Khi học chữ cái, cô giáo hỏi: "Ai biết chữ nào bắt đầu bằng A nào?" Vịt con nhanh nhảu giơ cánh lên: "Dạ, là ao ạ, vì nhà con ở gần ao." Cả lớp cười vui vẻ, còn cô giáo gật đầu khen ngợi: "Giỏi lắm, vịt con." Tối hôm đó, cậu tự lấy sách ra xem lại bài học, còn kể cho mẹ nghe những điều thú vị mà mình đã học được. Mẹ vịt dịu dàng xoa đầu con, mỉm cười hạnh phúc: "Con mẹ lớn thật rồi." Vịt con cười rạng rỡ.
cậu không còn nghĩ rằng đi học là nhàm chán nữa. Giờ đây, mỗi ngày đến trường đều là một hành trình khám phá đầy thú vị. Vậy là câu chuyện về chú vịt con đến đây là hết rồi. Các bạn thấy câu chuyện hôm nay như thế nào? Hãy bình luận bên dưới cho mình biết với nhé. Và đừng quên like, share, đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ bất kỳ thông báo nào về những video thú vị tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.